Xin chào các bạn, mình đang ở Hamurana Spring. Ở đây nếu mà nhìn từ phía bên ngoài các bạn sẽ thấy rất là giống Blue Spring. Có khác ở một chỗ, đó là ở đây sẽ mất tiền vé vào cửa. Đối với người lớn là 18 đô các bạn nhé. Và ở đây thì phía ngoài cũng nước rất là trong và khá là nhiều vịt đang bơi ở dưới này. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vào trong để quay cho các bạn ở phía trong có gì nhé. Chúng ta sẽ đi qua một cái cầu. Ở đây vô cùng nhiều vịt các bạn ạ. Từ nãy giờ mình nhìn thấy hàng bao nhiêu đàn vịt. Ôi nước trong khủng khiếp. Các bạn nhìn này. Có thể nhìn thấy tận đáy luôn. Yên bình ơi là yên bình. Đây là Hamurana Spring các bạn nhé. Mình xem thông tin thì sẽ mất khoảng tầm 30 phút để đi hết chỗ này. Đây là lần đầu tiên mình đến đây. Mình đến Blue Spring 2 lần. Và đây lần đầu tiên đến Hamurana Spring. Ở đây khác Blue Spring ở một chỗ là ở Blue Spring thì mình không thấy con vịt nào cả. Ở đây thì cả trăm con vịt đang bơi. Và nước cũng xanh như vậy luôn. Sáng nay mình đi từ Auckland là khoảng tầm 10 giờ kém. Và đi lái xe khoảng tầm 3 tiếng thì đến đây. Và mình có nghỉ ở giữa đường để đổ xăng và ăn trưa nữa. Các bạn ơi, đây có lẽ là một phần của Redwood rất là đẹp. Ở đây là những cái cây thông, có lẽ là cây thông cao tít ở lên trên cao này này. Và khi mà mình ngửa mặt lên ý thì các cái cây nó chụm hết vào nhau, mình không biết tả như thế nào nữa. Hy vọng là khi các bạn nhìn thấy những cái hình ảnh mà mình quay lên sẽ hình dung được cái cảnh đẹp ở đây. Bởi vì khi mà mình quay lên ý, cái màu sắc nó không thật như là cái màu mà mình nhìn được ở phía bên ngoài. Hiện tại thì biên giới vẫn đang đóng cửa, cho nên là hôm nay mình đến đây thì không thấy một ai ở đây cả. Có lẽ là một mình ở trong cái công viên này luôn. Nếu như các bạn đến đây vào khoảng tầm buổi sáng hoặc là buổi trưa ấy, thì khi cái ánh nắng đấy nó chiếu thẳng xuống cái nước này có lẽ sẽ trong hơn. Nhưng mà bởi vì ở đây khá xa, cách trung tâm thành phố Auckland khoảng tầm gần 3 tiếng và cách Hamilton khoảng tầm gần 1 tiếng rưỡi. Và ở đây là ở Rotorua, nên là mình đã không thể đến kịp lúc buổi trưa được. Bạn nào đi sớm thì có thể sẽ bắt được cái khoảng thời gian đẹp nhất là khoảng tầm giữa trưa, khi mà ánh nắng nó chiếu thẳng xuống hồ thì nước hồ nó sẽ trong và xanh hơn. Có một điểm khác biệt rất lớn giữa Hamurana Spring với Blue Spring, đó là các bạn đi ở trong Hamurana Spring thì chủ yếu là đi dưới bóng râm. Còn ở Blue Spring thì đều đi dưới ánh nắng chang chang. Nhưng mà dưới ánh nắng ấy thì các bạn mới có thể nhìn thấy cái nước hồ xanh và không bị che khuất bởi bóng cây. Nên nước hồ lúc nào cũng sẽ rất là xanh. Còn ở đây bởi vì là đã bị che khuất mất một nửa rồi, trừ khi là các bạn đến đúng vào giữa vào buổi trưa ấy thì mới không bị che khuất, thì ở đây mới thật là trong và đẹp được. Còn bây giờ các bạn nhìn, mặc dù nước rất là xanh đây này, rất là xanh, nhìn thấy tận đáy, bởi vì nắng nó không vào đây nên là khi mà mình quay và chụp lên thì nó không được đẹp như là ở Blue Spring. Và mình chưa đi hết cái Hamurana Spring này nên mình chưa biết là có đoạn nào để mình có thể ngồi xuống hay là chụp ảnh rất là gần giống như là Blue Spring hay không. Mình sẽ khám phá tiếp tục bây giờ đây. Đây này các bạn nhìn này, nước rất là trong này, rất là trong. Mà bởi vì là không có nắng chiếu vào đây. Và thứ hai nữa là không có cái chỗ nào để mình ngồi thật gần ở đây cả. Mình đi tiếp nhá. Hamurana ở đây thì mình chỉ có thể thấy một số đoạn mình có thể phải đi xuống dưới đây để nhìn nước hồ. Ôi xanh ngát, trong suốt. Các bạn thấy không ạ? Ôi, đẹp quá các bạn ạ. Ở phía cầu đằng kia thì chắc là sẽ nhìn được rõ hơn. Mình sẽ ra đấy bây giờ nhá.
Ôi đẹp quá. Các bạn ơi, thật sự là Hamurana Spring rất là đẹp, cho nên là đáng 18 đô la để vào đây các bạn ạ. Ở đây rất là nhiều chỗ để các bạn có thể chụp ảnh sống ảo được. Còn ở Blue Spring thì có một cái cây cầu như các bạn đã biết là cái chỗ check-in sống ảo rất là đẹp. Còn ở đây thì phía đằng sau mình rất là nhiều nơi, ở phía đoạn này, phía bên cầu, ở phía đằng kia nữa. Và đặc biệt là nó rất là vắng. Có lẽ bởi vì là biên giới đóng cửa, chưa có khách du lịch, và hơn nữa là mất vé vào cửa cho nên người ta cũng hạn chế, tiết kiệm hơn. Rất là đẹp luôn. Các bạn nào nếu đi qua Rotorua thì nhớ đến Hamurana Spring nhá. Rất là đáng để đi các bạn ạ. Ở chỗ đoạn này thì đẹp nhất, có lẽ là đẹp nhất để ngắm nhìn cái Blue Spring và gần nhất luôn. Ở đây thì cây cối tùm lắm cho nên mình không nghĩ là có thể dùng drone để có thể quay được ở đây đâu. Mình đứng ở trên cái đài quan sát này để quay cho các bạn từ trên cao nhé. Nước trong nhìn thấy tận đáy luôn. Ở đây rất là yên tĩnh các bạn ạ. Đây thì không còn thấy vịt bơi nữa rồi. Một sự khác biệt nữa đó là ở Blue Spring thì các bạn sẽ không được dùng drone. Bởi vì là theo mình nhớ thì hai bên nó là vách núi. Còn ở đây thì mình sẽ thử dùng drone để quay xung quanh đây cho các bạn nhé. Xin chào các bạn, mình đang ở Rotorua và ở đây là Government Garden. Đây lần thứ hai mình đến đây, lần trước thì chỉ đến đây tạt vào một chút để chụp ảnh thôi. Và lần này thì mình ghé qua đây để quay cái tòa nhà này. Một cái kiến trúc rất là độc đáo. Các bạn có thấy kiến trúc của tòa nhà này rất là độc đáo không ạ? Mình cũng chưa bao giờ mình đi vào trong. Ở trong này thì người ta còn gọi là Rotorua Museum nữa. Không biết trưng bày cái gì nữa, chưa bao giờ vào cả. Nhưng mà rất là ấn tượng với cái kiến trúc của tòa nhà nên mình đã quyết định đi ra đây để quay cái hình ảnh này, giới thiệu tới các bạn nhé. Đây là một trong những cái nơi mà check-in đặc trưng của Rotorua đấy. Các bạn đi qua đây nhớ ghé qua cái chỗ này để chụp ảnh nhé. Còn bây giờ thì mình đành phải gửi lời chào tạm biệt tới Rotorua và hẹn gặp lại Rotorua ở những lần tiếp theo. Tạm biệt Hamurana nhé, mình phải về Auckland bây giờ đây. Kết thúc chuyến hành trình một ngày tại Rotorua. Hẹn gặp lại các bạn ở các phần tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.